Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Sau khi Vương Lâm bước vào cổ thần chi địa, anh ấy đã rất may mắn khi đoạt được truyền thừa từ cổ thần Đồ Ti. Có thể nói, cổ thần là một bộ tộc rất mạnh, thế nhưng dù vậy, cổ thần cũng chỉ là một quần tộc thuộc về cổ tộc mà thôi. Sau khi xem phim lại có rất ít người biết về lai lịch của cổ tộc, điều này cũng bởi cổ tộc quá thần bí, thậm chí mỗi lần xuất hiện, người của tộc này đều sẽ gây ra đại chiến. Nói đến đây, chúng ta hẳn là cảm thấy rất tò mò về cổ tộc rồi đúng không các bạn? Vậy thì ở video này, chúng ta cùng nhau tìm hiểu một chút nhé. Đầu tiên, chúng ta phải biết rằng tộc cổ thần chỉ là một phần nhỏ nằm trong cổ tộc. Chính xác, cổ tộc tổng cộng có 3 đại tộc quần, lần lượt là cực cổ, thủy cổ và đạo cổ. Truyền thừa cổ thần mà Vương Lâm kế thừa từ cổ thần Đồ Ti thuộc về tộc đạo cổ, chủ tu chính là cổ thần, hai tộc quần còn lại đi theo đường lối khác, chủ tu lần lượt là cổ yêu và cổ ma. Tiếp theo, còn một thông tin khá thú vị, cổ tộc không phải là chủng tộc nguyên sinh của người trần giới, họ là tộc quần ngoại lai đến từ thương mang giới. Nguồn gốc công pháp cổ tộc tu luyện có liên quan đến 9 con hồ điệp thần dị của thương mang giới. Trước khi vô tận tuế nguyệt mở ra, nơi đây từng xuất hiện một tộc quần cường đại tên là Tiên Linh. Những tiên linh này vừa sinh ra đã có sức mạnh to lớn. Để có thể truyền thừa sức mạnh ấy, tộc quần Tiên Linh đã sáng tạo ra vạn tộc chúng sinh. Theo năm tháng, những vạn tộc sinh linh không ngừng tiến hóa để có thể thích ứng với môi trường độc đáo của thương mang giới. Mà trong vô số tộc quần nhỏ thuộc tộc quần Tiên Linh, tộc quần Linh Tiên là phát triển nhất. Vì vậy, tộc quần này rất có khả năng trở thành bá chủ. Nhưng đúng lúc này, một thảm họa bất ngờ ập đến giáng xuống thế giới vốn đã cằn cỗi này. Dù tộc quần Tiên Linh có thực lực mạnh mẽ cũng không thoát nổi. Sau khi mất đi sự chỉ dẫn của tộc quần, những sinh linh may mắn sống sót trong hạo kiếp chỉ có thể cảm ngộ sự biến hóa của thương khung. Kể từ đây, họ thu hợp thuật pháp tu luyện mà chủng tộc Tiên Linh để lại, kết hợp thêm cảm ngộ của bản thân và sáng tạo ra hệ thống tu luyện mới. Hệ thống tu luyện này khiến bản thân họ không ngừng mạnh lên, tầng bậc sinh mệnh không ngừng tăng tiến này được gọi là hậu linh. Kể từ đây, thông qua phương thức tu luyện tự sáng tạo, những sinh linh sống sót đã ngày càng thay đổi, khiến bản thân không ngừng mạnh mẽ. Tuy vậy đến cuối cùng, những người này vẫn khó mà chống lại quy tắc thiên đạo. Thế nhưng, họ lại nghĩ ra một phương thức sáng tạo khác, đó chính là thông qua thăng tiên đài để thăng linh. Trải qua 6 lần thăng linh thì có thể sở hữu năng lực đặc thù, không khác biệt lắm so với tộc quần linh tiên ngày trước. Tuy nhiên, quá trình thăng linh lại vô cùng nguy hiểm, chỉ sơ sẩy sẽ khiến tu sĩ tham gia thăng linh thần hồn câu diệt. Bởi vậy, chỉ tu sĩ cực kỳ phù hợp với quy tắc thiên đạo mới có thể thuận lợi thông qua nghi thức thăng linh. Cũng vì chuyện này, các tu sĩ thương mang giới còn sót lại một lần nữa vì nghi thức thăng linh mà nguyên khí đại thương. Để giữ truyền thừa tộc quần, các tu sĩ đã đoàn kết lại và thành lập 3 bộ tộc. Thời gian sau đó, 3 đại bộ tộc vì bất đồng ý kiến, do đó cũng không ít lần gây chiến. Cũng vì chiến sự triền miên giữa 3 đại bộ tộc này, tài nguyên tu luyện của thương mang giới đã nhanh chóng khô kiệt. Vì vấn đề này, cao tầng của 3 đại tộc quần này rốt cuộc cũng phải ngồi lại đàm phán. Sau một hồi bàn bạc, họ đã quyết định phải rời khỏi nơi đây. Thế nhưng, trước khi rời đi, 3 đại tộc quần cũng phải thông báo tới những bộ lạc nhỏ, trong đó có một số bộ lạc cực kỳ am hiểu tu luyện nhục thân. Xong xuôi, 3 đại tộc quần cùng những bộ lạc nhỏ mới cùng nhau di cư. Trong quá trình di cư cắt tính hệ, 3 đại bộ tộc đã gặp phải không ít biến cố, khiến số lượng tu sĩ giảm mạnh. Thấy truyền thừa của 3 đại bộ tộc sắp bị đứt đoạn, Tô Minh đã xuất hiện lần lượt đưa truyền thừa của 3 đại bộ tộc này rời đi. 3 truyền thừa của 3 đại bộ tộc này gồm cổ thần, cổ yêu và cổ ma, cộng thêm truyền thừa của một nam tử tiên tộc. Sau đó, Tô Minh gửi 4 truyền thừa này đến đại lục Tinh Cương do mình sáng tạo ra. Thế nhưng, trong quá trình truyền tống, truyền thừa của cổ yêu, cổ ma và cổ thần bất ngờ dung hợp lại cùng nhau. Từ đây, nó đã hình thành nên cổ tộc mới của Tinh Cương đại lục và có 3 tộc quần là cực cổ, thủy cổ và đạo cổ. Phương hướng tu luyện của 3 đại tộc quần này chính là cổ ma, cổ yêu và cổ thần. Có thể nói, đây là 3 thế lực cực kỳ hùng mạnh trong Tinh Cương đại lục. Truyền thừa sau này của Vương Lâm chính là phương hướng tu luyện cổ thần. Thế nhưng, phương hướng tu luyện cổ thần mà Vương Lâm đang tu luyện cũng rất đặc biệt, phương thức tu luyện lại rất khác cổ yêu và cổ ma. Và liệu rằng tộc cổ thần cùng phương pháp tu luyện này có gì đặc biệt? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút vào ngày mai để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!